AVSAC. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện app, tải ngay AVSAC. Cô Thu xin chào tất cả các con học sinh thân yêu của Vietsac. Cô rất vui vì được đồng hành cùng với các con trong khóa học tiếng Việt lớp 3, bộ sách kết nối tri thức với cuộc sống. Chúng ta cùng với nhau bắt đầu khởi động bài ngày hôm nay. Ngoài tiếng Việt thì các con còn biết thêm từ tiếng nào khác? Nói 1-2 câu về từ tiếng đó. Ngoài tiếng Việt em còn biết tiếng Anh. Ví dụ, Hi, my name is Lynn. I'm 9 years old. Nguyễn Tất Thành is my primary school. Chúng ta đang học ở tuần 29, chủ điểm đất nước ngàn năm. Ngày hôm nay chúng ta sẽ học bài tiếng nước mình. Để hiểu thêm về tiếng Việt thì chúng ta cùng tìm hiểu bài đọc nhé. Bài đọc của chúng ta có tên Tiếng nước mình. Bài đọc nằm ở trang 91, sách giáo khoa tiếng Việt lớp 3, tập 2, bộ sách kết nối tri thức với cuộc sống. Cô mời các con mở sách giáo khoa để chúng ta cùng với nhau học bài. Yêu cầu cần đạt. Đầu tiên, đọc đúng các từ khó, biết cách đọc bài, ngắt nghỉ nhấn giọng phù hợp, đọc đúng từ ngữ, câu, đoạn và toàn bộ bài đọc. Tiếng nước mình. Đọc diễn cảm được bài đọc. Thứ hai, cần hiểu được nội dung bài tập đọc, bồi dưỡng tình yêu đối với tiếng Việt, tình yêu với quê hương đất nước. Ở đây chúng ta có một số hình ảnh. Người mẹ đang bế con, bố đang chờ con về và đang dang rộng vòng tay. Tiếp theo là hình ảnh của người bà đang quạt cho cháu ngủ và hình ảnh của cổng làng và cây đa. Bây giờ chúng ta sẽ cùng với nhau đọc bài thơ Tiếng nước mình nhé. Các con lắng nghe cô đọc mẫu bài tập đọc ngày hôm nay. Tiếng nước mình. Tiếng bố là dấu sắc, có phải không bố ơi? Cao như mây đỉnh núi, bát ngát như trùng khơi. Tiếng mẹ là dấu nặng, bập bẹ thổ đầu đời, ngọt ngào như dòng sữa, nuôi con lớn thành người. Tiếng võng là dấu ngã, kẽo kẹt suốt mùa hè. Bà ru cháu khôn lớn, trong êm đềm tiếng ve. Tiếng làng là dấu huyền, có sân đình bến nước, có cánh diều tuổi thơ, nâng cả trời mơ ước. Tiếng cỏ là dấu hỏi, tuổi thơ chơi chọi gà. Nếu tiếng không có dấu, là tiếng em gieo ca. Trúc Lâm. Trong bài có một số từ khó sau đây, các con cần luyện đọc. Chuyện trò, rành rọt, bàn luận, pha trò, nắc nẻ, líu lo, rúc rích. Cô mời các con đọc lại những từ ngữ trên bảng nhé. Các con chú ý cho cô ngắt nghỉ đúng nhịp. Tiếng nước mình. Tiếng bố là dấu sắc, có phải không bố ơi? Cao như mây đỉnh núi, bát ngát như trùng khơi. Tiếng mẹ là dấu nặng, bập bẹ thở đầu đời, ngọt ngào như dòng sữa, nuôi con lớn thành người. Tiếng võng là dấu ngã, kẽo kẹt suốt mùa hè. Bà ru cháu khôn lớn, trong êm đềm tiếng ve. Tiếng làng là dấu huyền, có sân đình bến nước, có cánh diều tuổi thơ, nâng cả trời mơ ước. Tiếng cỏ là dấu hỏi, tuổi thơ chơi chọi gà. Nếu tiếng không có dấu, là tiếng em gieo ca. Trúc Lâm. Chú ý, nhấn giọng cho cô vào một số các từ ngữ. Dấu sắc,
cao như mây đỉnh núi, bát ngát. Dấu nặng, bập bẹ, ngọt ngào. Dấu ngã, kẽo kẹt, khôn lớn, êm đềm. Dấu huyền, nâng, mơ ước. Dấu hỏi, tuổi thơ. Không có dấu, gieo ca. Các con hãy chú ý nhấn giọng vào những từ đó để có thể đọc hay, đọc diễn cảm được bài tập đọc ngày hôm nay. Những hình ảnh thơ cao như mây đỉnh núi, bát ngát như trùng khơi, ngọt ngào như dòng sữa. Các con hãy chú ý đọc diễn cảm những hình ảnh thơ đó. Cô giải nghĩa từ cho các con. Bập bẹ là nói chưa rõ do mới tập nói. Kẽo kẹt đấy là từ mô phỏng tiếng kêu của võng khi đung đưa. Sân đình là nơi sinh hoạt cộng đồng của làng xã trong khuôn viên đình làng. Chọi cỏ gà, đấy là trò chơi dân gian của trẻ nhỏ, dùng cỏ gà của mình quất mạnh vào cỏ gà của bạn, mang đậm nét đồng quê. Bây giờ cô mời các con tự đọc lại toàn bài và tập đọc ngày hôm nay. Chúng ta bước vào phần tìm hiểu bài. Nội dung chính của bài đọc ngày hôm nay, bài đọc nói về tình yêu của tác giả đối với các dấu thanh nói riêng, tiếng Việt nói chung, cũng chính là tình yêu của tác giả đối với quê hương, với đất nước. Bài thơ nhắc đến những dấu thanh nào trong tiếng Việt các con nhỉ? Bài thơ nhắc đến những dấu thanh trong tiếng Việt đấy là sắc, nặng, ngã, hỏi, huyền và dấu ngang, tức là không có dấu, phải không nào? Trong tiếng Việt có những dấu thanh nào thì trong bài thơ đã nhắc đến những dấu thanh đấy? Ở khổ thơ 1 và khổ thơ 2, dấu sắc và dấu nặng được nhắc đến qua những tiếng nào? Tìm những hình ảnh so sánh được gợi ra từ tiếng đó. Cô đọc lại cho các con nghe khổ thơ 1 và khổ thơ 2. Tiếng bố là dấu sắc, có phải không bố ơi? Cao như mây đỉnh núi, bát ngát như trùng khơi. Tiếng mẹ là dấu nặng, bập bẹ thổ đầu đời, ngọt ngào như dòng sữa, nuôi con lớn thành người. Vậy thì dấu sắc và dấu nặng được nhắc đến qua tiếng nào các con nhỉ?
Ở khổ 1, dấu sắc được nhắc đến qua tiếng bố. Hình ảnh so sánh gợi ra tiếng đó, cao như mây đỉnh núi, bát ngát như trùng khơi. Ở khổ 2, dấu nặng được nhắc đến qua tiếng mẹ. Hình ảnh so sánh gợi ra tiếng đó, ngọt ngào như dòng sữa. Câu thứ 3. Trong bài thơ, dấu ngã, dấu huyền, dấu hỏi gắn với tiếng nào, mỗi tiếng đó gợi nhớ đến điều gì? Dấu ngã gắn với tiếng võng, gợi nhớ đến những đêm hè bà ru cháu ngủ trong tiếng ve kêu. Dấu huyền gắn với tiếng làng, gợi nhớ đến sân đình bến nước cánh diều tuổi thơ. Dấu hỏi gắn với tiếng cỏ, gợi nhớ đến trò chơi chọi gà. Dấu huyền thì gắn với tiếng làng phải không nào? Dấu ngã thì gắn với tiếng võng. Dấu hỏi thì gắn với tiếng cỏ. Các con nắm rõ câu trả lời chưa nào? Bây giờ chúng ta chuyển sang câu hỏi thứ 4. Hai câu thơ cuối nhắc đến tiếng nào? Tiếng đó có gì khác với những tiếng được nhắc đến ở trong bài thơ? Hai câu thơ cuối đấy là nếu tiếng không có dấu là tiếng em reo ca. Hai câu thơ cuối đó đã nhắc đến tiếng không có dấu. Các tiếng được nhắc tới trong bài thơ đều có dấu, riêng tiếng em ở câu thơ cuối thì không có dấu. Đó là sự khác biệt đối với những tiếng còn lại. Về nhà thì các con học thuộc lòng bài thơ này. Ngày hôm nay thì chúng ta đã cùng với nhau học bài Tiếng nước mình. Bài đọc nói về tình yêu của tác giả đối với các dấu thanh nói riêng, tiếng Việt nói chung, cũng chính là tình yêu của tác giả đối với cái đất nước, với quê hương. Cô và các con đã đọc diễn cảm bài, đã cùng nhau trả lời các câu hỏi tìm hiểu bài đọc, nắm nội dung chính của bài ngày hôm nay. Mỗi chúng ta hãy trân trọng, yêu quý tiếng của nước mình. Cô hy vọng các con cũng yêu quý những dấu thanh cũng như yêu quý tiếng Việt. Cô mong rằng các con ôn tập bài thật tốt. Cô hẹn gặp lại các con trong những bài học phía sau. Khóa học Vietjet, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của Vietjet.